Một đất nước rộng tới hơn 17 triệu km vuông, chiếm khoảng 1/8 diện tích lục địa của cả hành tinh, rộng gấp vài chục lần Việt Nam. Nga rộng đến mức đi từ đầu bên này đến đầu bên kia của đất nước là một hành trình quá khó nhọc. Bên này mặt trời mọc xong chưa kịp lặn thì bên kia trời đã lại sáng. Nước Nga trải dài qua 11 múi giờ, bây giờ còn là 9 múi giờ cho dễ quản lý. Nghĩa là khi người ta ăn sáng ở Vladivostok, tức là ở một cái khu vực cực đông của nước Nga, thì ở Moscow, thủ đô của nước Nga, vẫn có những người đang ngủ say. Câu hỏi đặt ra là làm sao một đất nước có thể rộng lớn đến như vậy? Và vì sao chỉ có 46 tỉnh thực sự? Họ có đơn vị tương đương hoặc cách quản lý nào hay không? Đầu tiên hãy nói về địa lý và quá trình mở rộng diện tích của nước Nga. Ngày xưa thì nước Nga không rộng lớn như bây giờ. Nói một cách vui vẻ thì quê gốc của họ chỉ quanh vùng trung tâm nước Nga ngày nay. Đó là khu vực Moscow, Novgorod hay là sông Volga. Những vùng đất châu Âu xanh mướt, có rừng, có sông và có khí hậu ôn hòa. Nhưng vào thế kỷ 16, một sa hoàng nổi tiếng tàn bạo đã quyết đoán và đã thay đổi tất cả. Đó là vị sa hoàng Ivan Bạo Chúa. Ông là người đầu tiên mở rộng lãnh thổ nước Nga ra khỏi châu Âu, vượt qua dãy núi Ural, vốn là ranh giới giữa châu Á và châu Âu, để tiến sang vùng đất hoang Siberia. Dãy Ural bây giờ vẫn tiếp tục là ranh giới giữa châu Á và châu Âu. Bên kia là một thế giới khác. Thế giới này lạnh giá, có rừng rậm, có sông băng, nhưng cũng là nơi ẩn giấu vô vàn kho báu của thiên nhiên. Nào là vàng, nào là than, nào là dầu, nào là khí đốt. Ivan không chỉ dùng quân đội mà còn sử dụng ngay cả những người dân thường và cả những chiến binh. Hàng ngàn người Cossack, tức là những tay phiêu lưu, một nửa là nông dân, một nửa là chiến binh, cưỡi ngựa đi sâu vào phần phương Đông. Họ đánh chiếm, khai phá, buôn lông thú, lập đồn điền và từng bước nuốt chửng cả Siberia. Từ đó đế quốc Nga mở rộng như một tấm thảm kéo dài mãi không ngừng. Cứ mỗi thập kỷ lại mở rộng thêm vài trăm, vài nghìn cây số. Và đến thế kỷ 19, nước Nga đã chạm được tới biển Thái Bình Dương, lập ra thành phố Vladivostok, thành phố ở phương Đông. Thành phố này dịch ra có nghĩa là người thống trị phương Đông. Từ đó, Nga chính thức trở thành một quốc gia vắt ngang lục địa Á-Âu. Và đặc biệt, họ còn từng sở hữu cả Alaska, vùng đất băng giá ở tận cùng của châu Mỹ. Sau này vì thấy xa xôi và khó quản lý, Nga bán lại cho Mỹ vào nửa sau thế kỷ 19 với giá 7,2 triệu đô la Mỹ, tương đương 2 cent cho mỗi hecta. Một thương vụ mà bây giờ người Mỹ gọi là một món hời bậc nhất trong lịch sử. Khi nước Nga mở rộng đến mức kéo dài hơn 9.000 cây số, họ trở thành quốc gia 11 múi giờ nhiều nhất thế giới, sau đó giảm còn 9 múi giờ để cho tiện quản lý. Điều đó có nghĩa nếu bạn sống ở phía Tây, bạn có thể gọi điện cho người thân ở phía Đông mà họ đang ở ngày hôm sau rồi. Một bên đang ăn sáng, bên kia đã ngủ. Một bên mùa xuân vừa đến, bên kia vẫn đang rét âm đến vài chục độ C. Địa lý kỳ lạ như vậy khiến Nga gần như không thể quản lý theo cách thông thường. Không thể có chuyện một chính quyền ở Moscow lại nắm chi li mọi việc cách xa hàng ngàn cây số. Vì thế họ phải chia nhỏ đất nước ra thành từng vùng, từng khu vực, mỗi nơi có bộ máy riêng nhưng vẫn thuộc về một nước Nga thống nhất. Và thế là khái niệm Liên bang Nga ra đời. Liên bang Nga, một quốc gia không chỉ có một chính quyền trung ương mà còn là liên minh của nhiều vùng khác nhau về văn hóa, dân tộc, ngôn ngữ, thậm chí là cả tôn giáo. Ở Việt Nam, chúng ta có 34 tỉnh, trước đây là hơn 60 tỉnh. Nhưng ở Nga, con số tỉnh của Nga là 46 nếu dịch đúng nghĩa đen là tỉnh. Còn hiểu theo nghĩa rộng hơn là chủ thể liên bang thì khác. Tính số chủ thể liên bang thì cả nước Nga là 89. Mỗi vùng có mức độ tự trị khác nhau. Có vùng có hiến pháp riêng, có vùng lại hoàn toàn phụ thuộc vào trung ương. Trong số 89 vùng đó có 46 tỉnh. Tỉnh ở đây gọi là Oblast, tương đương với khái niệm tỉnh theo nghĩa thông thường của Việt Nam. Những nơi này được điều hành bởi thống đốc do chính quyền trung ương bổ nhiệm. Phần lớn các tỉnh tập trung quanh khu vực châu Âu, quanh Moscow và các khu công nghiệp phát triển. Ngoài 46 tỉnh còn có 22 nước cộng hòa, Republic. Đây là nơi sinh sống của các dân tộc thiểu số trong nước Nga. Mỗi cộng hòa có ngôn ngữ riêng, có nghị viện riêng, thậm chí có cả hiến pháp riêng. Ví dụ, Cộng hòa Tatarstan là nơi người dân nói cả tiếng Nga lẫn tiếng Tatar và theo đạo Hồi. Hay Cộng hòa Chechnya, vùng từng nổi loạn đòi độc lập, khiến chính quyền Moscow phải trải qua những cuộc chiến đẫm máu mới giữ lại được. Sau 46 tỉnh và 22 nước cộng hòa là 9 vùng lớn. Những vùng lớn này trong tiếng Nga được gọi là Krai. Krai trong tiếng Nga có nghĩa là biên giới. Và những vùng này thường rất rộng, nằm ở rìa của nước Nga. Dân cư thưa thớt nhưng tài nguyên thì phong phú. Ví dụ, vùng Primorsky là nơi có thành phố cảng Vladivostok chính là một trong số đó. Hay là vùng Krasnoyarsk giữa Siberia.
thì vùng này có diện tích gấp khoảng 5 lần Việt Nam, rất là lớn, mà dân số thì chỉ khoảng 3 triệu người, tức là chỉ bằng 1/3 của Hà Nội. Bên cạnh đó, Nga còn có 4 thành phố liên bang tương đương với thành phố trực thuộc Trung ương, bao gồm Moscow là thủ đô, là trung tâm quyền lực, Saint Petersburg là cố đô, là trái tim của văn hóa, Sevastopol là cảng chiến lược ở bán đảo Crimea, và Baikonur, thành phố vũ trụ nằm trong lãnh thổ Kazakhstan, nhưng Nga thuê dài hạn để phóng tên lửa và vệ tinh. Còn lại là một tỉnh tự trị rất đặc biệt, đó là tỉnh Do Thái, và 7 khu tự trị nơi sinh sống của các dân tộc bản địa như là người Nenes, người Chukchi hay là người Evenki, nằm ở vùng cực Bắc quanh năm tuyết phủ. Ví dụ, khu Chukotka nổi tiếng với hình ảnh của ông Roman Abramovich, cựu chủ tịch của câu lạc bộ Chelsea. Và khi cộng tất cả lại, chúng ta có 46 tỉnh, 22 nước cộng hòa, 9 vùng lớn, 4 thành phố đặc biệt, 1 tỉnh tự trị và 7 khu tự trị. Và chúng ta có tổng cộng là 89 đơn vị hành chính tạo thành nước Nga ngày nay. Nếu bạn nghĩ tỉnh nào của nước Nga cũng giống nhau thì bạn chưa từng thấy sự khác biệt lớn. Cùng một quốc gia nhưng mỗi vùng lại giống như một hành tinh nhỏ. Ở phía Tây, tức là phần châu Âu của nước Nga, đây là nơi tập trung hơn 75% dân số. Và đây là một khu vực phát triển, có những thành phố hiện đại, có nhà thờ cổ kính và cuộc sống rất giống với châu Âu. Đường phố Moscow lộng lẫy, Saint Petersburg trầm mặc, còn những vùng như là Belgorod hay là Tula thì sầm uất và đông đúc. Đây chính là phần châu Âu của nước Nga. Rời khỏi Moscow, cứ đi về phía đông và đi xa tiếp, bạn sẽ bắt đầu cảm nhận độ vĩ đại thực sự của nước Nga. Càng đi xa, dân càng thưa, tuyết càng dày, rừng càng rộng. Ở Siberia, mùa đông có thể xuống âm 50 độ C hoặc thậm chí là thấp hơn. Cây cối đóng băng, hồ Baikal phủ một lớp băng dày đến cả mét. Còn người dân thì vẫn sống, vẫn săn bắn, vẫn khai thác dầu và khí đốt dưới lớp đất băng vĩnh cửu. Xa hơn nữa, tức là vùng Viễn Đông. Đông là phía đông, viễn có nghĩa là rất xa. Nơi thành phố Vladivostok nằm sát biển Nhật Bản. Bạn sẽ thấy người Nga có khuôn mặt pha chút của người châu Á. Ẩm thực có mùi của cá biển và mùa đông ở đây không còn tuyết trắng mà là sương mù mặn mòi của đại dương. Từ đây bạn cần đi thuyền 1 giờ là có thể sang được Hàn Quốc hoặc Nhật Bản. Đó chính là nước Nga, một đất nước siêu rộng lớn. Vậy Nga đã quản lý các tỉnh của mình cụ thể như thế nào? Sau khi Liên Xô tan rã vào năm 1991, nhiều vùng trong 89 vùng này đòi tách ra. Ví dụ Chechnya tuyên bố độc lập hay là Dagestan cũng nổi loạn, hoặc là Tatarstan đòi có tổng thống riêng. Lúc ấy nước Nga đứng trước nguy cơ tan vỡ giống như Nam Tư. Nhưng rồi những nhân vật đã xuất hiện, trong đó có một người tiêu biểu, đó là Vladimir Putin. Ông hiểu rằng để giữ được đất nước khổng lồ này phải tạo ra một mô hình cân bằng. Mỗi vùng được tự do trong giới hạn nhất định, nhưng tất cả phải hướng về trung ương. Ông củng cố lại hệ thống liên bang, thay đổi cách bổ nhiệm thống đốc, đặt ra quy tắc rằng mọi quyết định lớn đều phải được Điện Kremlin phê chuẩn. Nhờ vậy, Nga vẫn duy trì được cấu trúc 46 tỉnh trong tổng số 89 vùng, nhưng quyền lực thực tế tập trung vào trung ương. Ngày nay, các vùng cộng hòa vẫn có cờ, có quốc ca riêng, nhưng tiếng nói cuối cùng vẫn là Moscow. Mô hình này giúp nước Nga bảo tồn bản sắc địa phương, cũng đảm bảo được sự thống nhất quốc gia, một bài toán mà ít quốc gia nào giải được. Tất nhiên không phải cái gì cũng hoàn hảo, cái giá của sự rộng lớn đó là sự chênh lệch. Ở Moscow, thu nhập bình quân đầu người tương đương với những nước như là Ý hay là Tây Ban Nha. Nhưng ở những vùng ví dụ như là Yakutia, người dân sống giữa băng giá, phải đốt than để sưởi và đi hàng chục cây số mới có một trường học. Có những vùng ví dụ như là Krasnoyarsk, rộng lớn gần bằng cả Tây Âu mà dân số chưa đến 3 triệu người. Còn vùng Chukotka thì chỉ khoảng 50.000 dân, thưa đến mức máy bay là phương tiện hiếm hoi để đến được những làng mạc xa xôi. Thế nhưng chính sự đa dạng đó đã tạo ra linh hồn của nước Nga, nơi mà một người du lịch chỉ trong nội địa cũng có thể có cảm giác như đang đi qua rất nhiều quốc gia khác nhau. Và nếu muốn hiểu hết nước Nga, không có cách nào hay hơn là ngồi lên chuyến tàu xuyên Siberia. Tuyến đường dài hơn 9.000 cây số, đi qua 7 múi giờ, nối từ Moscow đến Vladivostok. Tàu có thể chạy suốt 7 ngày 7 đêm, băng qua đồng bằng, sông băng, rừng taiga, hồ Baikal, rồi đến những thành phố nhỏ, nơi người dân vẫn nhóm lửa sưởi ấm mỗi tối. Trên chuyến tàu đó, người ta sẽ thấy toàn bộ nước Nga thu nhỏ, những công nhân dầu mỏ từ Tyumen, sinh viên từ Akutsk, người già bán bánh mì ở Ulan-Ude và lính hải quân về phép ở Vladivostok. Họ nói những giọng Nga khác nhau, kể những câu chuyện khác nhau, nhưng cùng thuộc về một đất nước, một liên bang 89 vùng. Nếu Trung Quốc hay Ấn Độ là những cường quốc dân số, Mỹ là cường quốc kinh tế, thì Nga chính là cường quốc địa lý. Nga giáp tới 16 nước khác nhau. Ít có nơi nào nhiều sông hồ như ở Nga, nơi có hơn 100.000 con sông, 2 triệu hồ.
Trong đó có hồ Baikal chứa 20% lượng nước ngọt của cả hành tinh. Và hiếm nơi nào có nhiều tài nguyên hơn Nga, từ dầu mỏ, khí đốt, than, vàng, kim cương cho đến uranium. Nhưng song song với tài nguyên đó là sự cô đơn. Rất nhiều vùng của Nga rộng mênh mông nhưng không có người ở, chỉ có rừng, có tuyết và có gió. Có những nơi mùa đông kéo dài đến 8 tháng, mặt trời biến mất suốt nhiều tuần liền. Đó là cái giá của sự khổng lồ, vừa hùng vĩ lại vừa trống vắng. Nước Nga là minh chứng cho việc không có quốc gia nào vừa đa dạng lại vừa thống nhất đến thế. Một đế chế địa lý thật sự, nơi mặt trời luôn chiếu sáng một góc nào đó, nơi mỗi tỉnh là một thế giới nhỏ trong bức tranh khổng lồ của nhân loại. Cảm ơn vì đã quan tâm theo dõi câu chuyện này. Câu chuyện về nước Nga vĩ đại. Nếu cảm thấy thú vị, bạn có thể nhấn nút đăng ký kênh, bật chuông thông báo và chia sẻ. Còn bây giờ, xin được nói lời chào tạm biệt từ nước Nga cùng bình luận viên Hải Thanh Story. Cảm ơn các bạn đã dành sự đồng hành. Cùng Hải Thanh Story đi qua những vùng đất, khám phá những điều mới. Đừng ngần ngại, hãy để lại những góp ý và xin được hẹn gặp lại.